vọng về câu kinh hòa quyện chốn lãng quê, không gian chìm sâu trong bóng tối, lòng người nhẹ thoát khỏi bờ mê, vắng nghe ai niệm Phật Di Đà, tâm thành khấn nguyện nối thiết tha, câu kinh lan tỏa trong đêm vắng, như nhắc cho ta trở lại nhà. Ta làm lữ khách bao đường xa, lang thang đi mãi khắp ta bà, lúc đào vào ra bao nhiêu kiếp mà chưa ngoái đầu về cố hương. Từ nay con đã vượt bờ mê, tiếng chuông thức tỉnh dẫn đường về, nguyện theo Di Đà con